Xin chào các mẹ đã đến với radio Tâm sự mẹ sữa số đầu tiên. Hôm nay chúng ta cùng nhau trải qua tâm trạng của một mẹ sữa sau khi sinh trong khoảng 2 tuần đầu tiên, khi mà mẹ ấy chưa đủ sữa cho con. Bác đã đến nhà tư vấn cho rất nhiều bà mẹ. Việc đến nhà tư vấn rất khác với việc các mẹ đến phòng khám. Khi đến nhà là chúng ta có thể thấy được hoàn cảnh gia đình, tiếp xúc được với các thành viên trong gia đình, hiểu hơn hoàn cảnh sống của người mẹ ấy. Đôi khi bác cảm giác bản thân mình không chỉ giải quyết các vấn đề về việc cho bé bú, mà còn nghiễm nhiên trở thành một người bạn, một người có thể giúp giải quyết những tâm trạng bất ổn của một bà mẹ mới sinh. Có những bà mẹ ngồi rưng rưng nước mắt, lại có những mẹ khóc từ đầu buổi tư vấn đến cuối buổi tư vấn. Tâm trạng của các mẹ sau sinh vốn đã rất nhạy cảm, tâm hồn ấy trở nên mong manh hơn bao giờ hết. Có bạn nào đã từng trải qua cái cảm giác là chỉ cần nhìn qua cửa sổ hay chỉ cần thấy một chiếc lá rơi thôi là đã rưng rưng nước mắt rồi? Nhiều khi có những chuyện rất nhỏ thôi cũng khiến cho nước mắt tự rơi không cách nào cầm được. Điều này đặc biệt rất dễ xảy ra ở một người mẹ mới sinh. Hương là một trong những bà mẹ như vậy. Hương kể với bác rằng Hương có bé đầu tiên, việc mang thai khá là suôn sẻ và bạn ấy cảm thấy rất là háo hức chờ đợi đứa bé ra đời. Hương cũng đọc rất là nhiều quyển sách về thai kỳ, tìm hiểu nhiều bệnh viện, bác sĩ sản khoa giỏi để đảm bảo cho việc đi sinh được an toàn và thoải mái nhất. Nhưng bạn ấy lại không tìm hiểu về sữa mẹ, chỉ biết là sữa mẹ tốt và nghĩ rằng cho con bú là bản năng, mình sẽ làm được rồi sẽ ổn thôi. Khi em bé ra đời, mọi thứ hoàn toàn khác với những gì Hương tưởng tượng. Bạn ấy bế con rất là lọng cộng. Bạn ấy thấy ngực mềm và nghĩ rằng mình không có sữa cho con, nên cho con bú bình. Hương cố gắng cho con bú nhưng mà bị đau vết mổ, nên rất là khó khăn trong việc ngồi dậy. Khi Hương về nhà, bạn ấy vẫn tiếp tục kiên nhẫn để tập bế con, tập cho con bú. Nhưng mà con cứ bú một chút là ngủ. Hương tìm gặp đến bác. Khi bác đến nhà thì vẻ mặt bạn ấy rất là căng thẳng, không có một nụ cười ở trên môi. Bạn ấy khóc và nói: "Ước gì em tìm hiểu trước về sữa mẹ. Em cứ nghĩ việc cho con bú có gì đâu mà phải lo. Ai mà chẳng cho con bú được, đó là bản năng mà. Nhưng em không ngờ là khi sinh con ra, em lại vụng về như vậy. Bế con cũng không xong, con khóc không biết dỗ. Ngày nào em cũng rơi nước mắt. Em cảm thấy rất là căng thẳng. Em là một người mẹ tồi, một người mẹ không tốt phải không chị? Nếu em học trước các kiến thức về sữa mẹ thì những ngày đầu em sẽ cố gắng cho con bú, chứ không cho con dùng sữa công thức nhiều như vậy." Bác để cho Hương khóc cho đã. Chỉ có khóc mới giúp bạn ấy nhẹ lòng bớt, vì bạn ấy đã kìm nén bao nhiêu ngày. Sau khi Hương khóc xong, bác mới nói với bạn ấy rằng: "Em nghĩ con em cần điều gì nhất vào lúc này? Con cần một người mẹ yêu thương con cần một người mẹ hạnh phúc. Việc đủ sữa cho con hay không vào lúc này không quan trọng bằng sức khỏe của em. Nếu em không khỏe mạnh, em stress quá, em bị trầm cảm, em phải điều trị. Lúc đó việc chăm sóc cho con em còn không làm được, chứ đừng nói là muốn có đủ sữa cho con. Vậy thì việc đầu tiên em cần làm đó là chấp nhận bản thân mình hiện tại chưa đủ sữa cho con. Chấp nhận việc con uống sữa xin. Nếu không có sữa xin thì mình có thể dùng sữa công thức. Sức khỏe và sự phát triển của con là quan trọng, nên cứ cho con ăn no cái đã. Sau khi em đã thông thoáng tư tưởng rồi, em sẽ bắt đầu kết sữa. Hiện tại con của em chịu bú mẹ, nhưng bé thích bình nên chỉ bú chừng 5 phút là khóc hoặc là ngủ mất. Vậy thì em hãy cố gắng hút sữa ít nhất là 8 lần một ngày, cả ngày và đêm. Đêm mệt em có thể hút cách ra 4 tiếng một lần, nhưng không được xa hơn. Và ban ngày có thể hút gần hơn một tí, để làm sao cả ngày 24 tiếng mình hút đủ 8 lần. Về việc cho con bú thì em cứ cho con bú bất cứ khi nào đến cữ bú của con. Dù em mới hút sữa xong, sữa vẫn sẽ ra tiếp tục nếu con bú. Nhưng em không ép, không làm con sợ. Điều cần làm bây giờ là làm sao tạo được cái mối liên kết tốt nhất và thoải mái nhất giữa hai mẹ con. Hương lại rưng rưng nước mắt, nhưng lần này tâm trạng bạn ấy có vẻ đã đỡ hẳn. Ngày hôm đó,
Bác cũng đã nói chuyện thêm với các thành viên khác trong gia đình như bà ngoại và chồng của Hương. Từ đó các thành viên trong gia đình có thể hỗ trợ Hương tốt hơn để vượt qua những ngày khó khăn này, giảm bớt áp lực cho Hương. Tinh thần của bạn ấy khá hơn. Một thời gian sau, bạn ấy nhắn tin cho bác là đã đủ sữa cho con, mặc dù rất là vất vả sau 2 tháng. Qua câu chuyện của Hương, các mẹ có rút ra được kinh nghiệm gì không? Các mẹ phải chuẩn bị trước đầy đủ các kiến thức về sữa mẹ. Chỉ khi mình có đầy đủ kiến thức, mình mới đủ vững vàng để vượt qua được những cái khó khăn trong cái đoạn đường nuôi con bằng sữa mẹ. Bác xin dừng radio tâm sự sữa mẹ số đầu tiên tại đây. Hẹn gặp lại các mẹ vào số thứ 2 nhé.